Chắc hẳn nhiều người trong chúng ta vẫn lầm tưởng các loại vũ khí thời cổ đại chỉ là giáo mác, đao kiếm, gậy gộc, và rất ít người biết rằng cụ tổ chúng ta đã từng có những siêu vũ khí đáng sợ như thế nào. Ngay từ thời cổ đại, con người hiểu rằng vũ khí là một phần không thể thiếu trong các cuộc chiến, và điều khiến hậu thế kinh ngạc là những cư dân cổ đại lại có thể sáng chế ra những phát minh uy lực vượt thời đại với quy mô và khả năng ảnh hưởng đáng sợ trên chiến trường. Quả thực với những vũ khí giáo mác hoàn toàn dựa vào thể lực như thế này, rất cần việc áp dụng công nghệ nhằm thay đổi cục diện chiến tranh. Vậy thì còn chần chừ gì để Mục Sở Thị xin mời các bạn hãy bấm nút subscribe, đặt ngay cho mình một tấm vé. CSGO sẽ đưa các bạn trở về thời kỳ cổ đại để nghiên cứu 5 siêu vũ khí vào loại khủng khiếp nhất, xem lúc bấy giờ nỏ thần An Dương Vương của Việt Nam đang ở đâu. Siêu vũ khí đầu tiên là hỏa tiễn Hwacha đến từ Triều Tiên. Theo sử cũ chép lại, Hwacha là hỏa tiễn đầu tiên được Triều Tiên chế tạo. Nó có cấu tạo thô sơ nhưng bắn được nhiều mũi tên cùng một lúc với uy lực lớn. Ban đầu Hwacha là loại vũ khí phòng thủ để bảo vệ biên giới, nhưng sau đó nó được sử dụng trên chiến trường. Cỗ máy bắn tên này bao gồm 2 bánh xe, tấm bảng phóng tên gồm nhiều lỗ, mỗi lỗ trên tấm bảng sẽ được dùng để phóng các Shingijeon, tạm dịch là những mũi tên máy thần kỳ. Cỗ máy Hwacha trở thành vũ khí quân sự đáng sợ trên chiến trường vào cuối thế kỷ 16. Theo đó, phiên bản đầu tiên của cỗ máy này có thể bắn tới 100 mũi tên trong vòng một lần phóng, và sau đó nó được cải tiến thiết kế để cho phép bắn 200 mũi tên cùng một lúc. Trong thập kỷ cuối cùng của thế kỷ 16, đặc biệt là trong trận Hangzhou vào ngày 12 tháng 2 năm 1593, quân Triều Tiên chống lại quân Toyotomi Hideyoshi của Nhật Bản đã giành chiến thắng thắng lợi đáng kinh ngạc nhờ sử dụng 40 chiếc hỏa tiễn Hwacha. Theo như các ghi chép lịch sử, mặc dù chênh lệch lớn về quân số, với số lượng là 3.000 quân Triều Tiên đã phải đối chọi với một sự tấn công của quân đội hùng mạnh bao gồm 30.000 binh sĩ Nhật Bản. Và những tưởng là kết cục khó khăn, thế nhưng cuối cùng Triều Tiên lại vẫn giành thắng lợi nhờ biết cách sử dụng loại siêu vũ khí đáng sợ và uy lực như Hwacha. Với tốc độ bắn nhanh và hỏa lực mạnh như thế này, nếu bày binh bố trận hợp lý thì có thể 1 chọi 100 cũng là lẽ thường tình. Rời khỏi Triều Tiên, chúng ta sẽ đến Hy Lạp để nghiên cứu tháp công thành Heliopolis. Theo tiếng Hy Lạp thì Heliopolis có nghĩa là máy công thành. Đây là một loại vũ khí uy lực có hình dạng giống như một tòa tháp di động, dùng để vây hãm và công phá các thành trì. Về cơ bản, Heliopolis là chiếc tháp có hình dạng nón cụt, với chiều cao là khoảng hơn 40 m và chiều rộng là hơn 20 m. Nó thường được đẩy hay vận chuyển ra chiến trường. Nhờ được đặt trên 8 bánh xe với mỗi cái cao khoảng 4,6 m, cho phép Heliopolis có thể di chuyển linh hoạt theo các hướng khác nhau. Cỗ máy khổng lồ này nặng khoảng 160 tấn và cần tới 3.400 binh sĩ để tiến hành luân phiên di chuyển nhằm công thành khi tham chiến. Theo các nhà nghiên cứu, loại tháp công thành Heliopolis nổi tiếng nhất được Polydus phát minh, và sau này một số người đã cải tiến thêm để vây hãm công thành Rhodes vào năm 305 trước công nguyên. Sau khi cuộc bao vây thất bại, chiếc tháp đó cùng một số loại vũ khí khác đã bị bỏ lại. Người dân Rhodes sau đó đã nung chảy cỗ máy này để xây tượng thờ thần Helios, vị thần bảo trợ của họ. Bức tượng đặc biệt này được đặt tên là Colossus of Rhodes, tạm dịch là tượng thờ thần mặt trời ở Rhodes, và được coi là một trong 7 kỳ quan của thế giới cổ đại. Chúng ta tiếp tục ở lại Hy Lạp để nghiên cứu thứ vũ khí đáng sợ thứ ba, móc Archimedes. Móc Archimedes hay còn gọi là bàn tay sắt, đó là một loại vũ khí cổ được cho là sử dụng rộng rãi trong chiến tranh Punic II vào năm 214 trước công nguyên. Đây là cuộc chiến khi mà quân La Mã tấn công Syracuse với hạm đội gồm 60 tàu chiến hạng nặng vốn được sử dụng phổ biến trong thời Hy Lạp. Archimedes, nhà bác học vĩ đại của Hy Lạp cổ đại, là người đã thiết kế ra những cái móc mang tên mình giúp bảo vệ phần bờ biển của thành phố Syracuse trước cuộc tấn công và đổ bộ của hải quân La Mã. Những cái móc Archimedes này được sử dụng khi mà hạm đội hải quân của La Mã tiến đến gần tường thành Syracuse vào ban đêm. Lúc này Archimedes đã nghiên cứu ra nguyên tắc đòn bẩy và điểm tựa.
Hãy cho tôi một điểm tựa, tôi sẽ nâng bổng cả trái đất lên. Quân Hy Lạp đã dùng những loại vũ khí độc đáo đó để nhấn chìm thuyền chiến của quân La Mã, khiến cho họ trở tay không kịp và buộc phải chùn bước. Đây chính là mô hình hoạt động của siêu vũ khí móc Archimedes. Sau khi kéo cổ trục lên, dòng dọc lập tức sẽ bị bung ra. Và phía bên kia bức tường thành, những con thuyền đang phải chịu lực tác động rất lớn. Chúng ta có thể thấy thuyền đã được nhấc bổng lên và sau đó bị đột ngột thả xuống, lập tức sẽ chìm ngay. Các sử gia người La Mã cho rằng chiếc móc thần kỳ mà Archimedes đã phát minh ra chính là nguyên nhân dẫn tới thất bại nặng nề của quân đội La Mã. Tiếp tục ở lại Hy Lạp, chúng ta nghiên cứu siêu vũ khí đáng sợ thứ tư, đó là súng phun lửa Byzantine. Súng phun lửa Hy Lạp, hay còn gọi là ngọn lửa của biển cả, được cho là thứ vũ khí của đế chế Byzantine, nó phát minh ra vào thế kỷ thứ 7. Theo nhà sử học Theophanes, súng phun lửa được kỹ sư tên là Kallinikos phát minh, tuy nhiên nhận định này vẫn còn gây nhiều tranh cãi. Bản chất đạn của loại súng này là một loại chất lỏng keo dính kết đặc biệt và được dùng trong các trận đánh thủy chiến và vây thành. Trong các trận hải chiến, quân lính của đế chế Byzantine sẽ dùng một loại súng ống để bắn phun chất lỏng hóa học này nhằm đốt cháy tàu chiến của quân địch. Sử cũ chép lại rằng ngọn lửa của siêu vũ khí mạnh đến nỗi nó có thể cháy được trên mặt nước. Chính vì vậy, một khi mà ngọn lửa này cháy trên tàu thì rất khó dập tắt. Ngọn lửa biển mang lại một lợi thế vượt trội cho quân đội của đế chế Byzantine trên chiến trường. Vì vậy, bí mật về loại vũ khí này được bảo vệ nghiêm ngặt và chỉ có một số ít người được tiếp cận. Tuy nhiên, đây cũng là một vũ khí hai lưỡi, bởi vì nếu không cẩn thận và chính xác thì binh sĩ của Byzantine có thể sẽ tự đốt cháy chính chiến thuyền của quân mình. Việc sử dụng vũ khí hóa học có khả năng đốt cháy mạnh như vậy đòi hỏi phải rất thận trọng và chỉ những binh sĩ được huấn luyện kỹ càng mới được phép sử dụng, và chính những binh sĩ đó sẽ phóng loại chất lỏng này trong các trận đánh trên biển nhằm lật lại tình thế. Công thức ngọn lửa biển của Byzantine từ lâu đã bị thất lạc cùng với sự sụp đổ của đế chế. Mặc dù trong nhiều thế kỷ sau đó, một số người đã cố thử tạo ra bản sao của nó nhưng hiện vẫn chưa thể tái tạo hoàn toàn. Theo một tạp chí mà CSGO vừa bịa ra thì ngọn lửa biển có thể chứa một số các cái thành phần như là xăng A92, xăng A95 hay là xăng sinh học E5 vân vân. Thế nhưng đó mới chỉ là phỏng đoán của CSGO, còn cho đến nay ngọn lửa Hy Lạp vẫn là một trong những vũ khí quân sự bí ẩn trong lịch sử thế giới mà các nhà nghiên cứu vẫn chưa thể lý giải hoàn toàn. Lại tiếp tục là Hy Lạp, chúng ta đến với siêu vũ khí thứ 5 được mệnh danh là vũ khí của thần chết. Vâng, đó chính là tia nhiệt tử thần Archimedes. Các sử gia Hy Lạp và La Mã cổ đại đã ghi chép lại rằng trong cuộc bao vây thành Syracuse trong chiến tranh Punic II, nhà phát minh lỗi lạc người Hy Lạp Archimedes đã phát minh ra một chiếc gương cho phép đốt cháy tàu chiến của quân La Mã đang neo đậu trong tầm tên bắn. Có thể thấy cơ cấu hoạt động của chiếc gương này là tập trung ánh sáng mặt trời vào một điểm trên tàu chiến, khiến cho chúng nóng lên và bốc cháy. Người ta tin rằng loại vũ khí đáng sợ này được mạ rất cẩn thận và được các quân đội phòng thủ dọc trên bờ biển tường thành điều khiển. Chính họ sẽ biết cách tập trung ánh sáng mặt trời với cường độ cao vào các tàu chiến La Mã. Bằng cách này, quân đội của người Hy Lạp có thể tạo ra một điểm nóng bất thường và khiến những con tàu La Mã đột nhiên bốc cháy. Bên cạnh phiên bản phải sử dụng nhiều tấm gương, có một phiên bản khác chỉ sử dụng duy nhất một tấm gương parabol đơn, đó là một loại gương cầu lõm có thể cho phép đốt cháy mục tiêu nhanh chóng. Trong nhiều năm liền, người ta đã không ngừng tranh luận và nỗ lực thử nghiệm để tái tạo ra loại vũ khí độc đáo của Archimedes. Ban đầu do nhiều lần thất bại nên không ít người cho rằng chiếc gương tử thần thực chất chỉ là một truyền thuyết. Tuy nhiên, nhận định này đã phải thay đổi nhờ một thử nghiệm thành công năm 1973 của các kỹ sư Hy Lạp khi tiến hành đốt cháy thành công một con tàu giả ở cự ly 50 m với chỉ một vài giây ngắn ngủi. Vào năm 2005, các chuyên gia tại Mid University, trường đại học hàng đầu về công nghệ của Mỹ cũng đã tiến hành thử nghiệm thành công. Có tới 4 trên 5 loại vũ khí khủng khiếp kể trên xuất xứ từ Hy Lạp, đủ thấy nền văn minh Hy Lạp cổ đại phát triển mạnh mẽ đến mức nào. Vậy thì nỏ thần kim quy của Việt Nam đang ở đâu trên bản đồ thế giới? Vâng, CSGO xin phép không tiết lộ vì thú thực là CSGO cũng không biết.
Lúc này nhiên liệu cũng sắp cạn. Các bạn hãy bấm like ngay để đặt cho mình một tấm vé quay về nếu không muốn ở lại vĩnh viễn cái thời cổ đại này. CSGO xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.